những giây phút hạnh phúc của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải trong làng giải trí Hoa ngữ. Không hiếm những cặp đôi màn ảnh để lại dấu ấn sâu đậm trong lòng khán giả, nhưng để nói về một chemistry vừa ngọt ngào, vừa tự nhiên, lại vừa chân thực đến mức khiến người xem quên mất rằng họ chỉ đang diễn, thì chắc chắn cái tên Đàm Tùng Vận Hứa Khải luôn được nhắc đến đầu tiên. Từ lần đầu tiên hợp tác đến nay, cả hai đã tạo nên biết bao kỷ niệm khó quên, những khoảnh khắc hạnh phúc khiến fan couple không thể ngừng chèo thuyền. Theo nhiều nguồn tin trong đoàn làm phim, ngày Hứa Khải và Đàm Tùng Vận lần đầu chào nhau tại buổi đọc kịch bản, không ai nghĩ họ sẽ trở thành một trong những couple được yêu thích nhất showbiz. Hứa Khải với vóc dáng cao ráo, gương mặt điển trai, ánh mắt có chút lạnh lùng, trong khi Đàm Tùng Vận lại mang vẻ ngoài nhỏ nhắn, trong sáng, có đôi mắt cười vô cùng đáng yêu. Sự đối lập này ban đầu tưởng chừng xa cách, nhưng khi họ bắt đầu tập thoại, không khí lập tức thay đổi. Một nhân viên hậu trường từng chia sẻ, ngay từ lúc đọc thử cảnh đầu tiên, chúng tôi đã cảm nhận được một thứ năng lượng rất tự nhiên giữa họ, không gượng gạo, không gò bó, như thể họ đã quen biết nhau từ rất lâu. Chính khoảnh khắc đó đã đặt nền móng cho hàng loạt giây phút ngọt ngào sau này. Đàm Tùng Vận nổi tiếng là nữ thần năng lượng tích cực, lúc nào cũng tươi cười, nhưng chỉ khi đứng cạnh Hứa Khải, nụ cười của cô mới mang một vẻ khác, có chút ngượng ngùng, có chút hạnh phúc xen lẫn. Trong các video hậu trường được fan cắt ghép, khán giả dễ dàng bắt gặp cảnh Hứa Khải lén nhìn Tùng Vận rồi bật cười, hoặc anh tinh ý chỉnh lại trang phục cho cô khi ghi hình. Một trong những khoảnh khắc khiến fan nhớ mãi là lúc đoàn phim phải quay dưới thời tiết lạnh giá, Đàm Tùng Vận run rẩy nhưng cố giữ bình tĩnh để hoàn thành cảnh quay. Hứa Khải liền cởi áo khoác của mình cho cô, bất chấp chính anh cũng đang lạnh. Cảnh tượng ấy sau này trở thành đề tài hot trên mạng xã hội, với vô số bình luận. Đây là hành động bản năng của một người đàn ông khi quan tâm đến cô gái mình để ý. Một điểm đặc biệt trong các hoạt động quảng bá phim chính là việc Hứa Khải và Đàm Tùng Vận thường xuyên nắm tay nhau, không phải kiểu nắm tay gượng gạo để tạo dáng trước ống kính, mà là cái nắm tay tự nhiên, ấm áp, như thể họ quên mất rằng mình đang ở trước hàng trăm con mắt. Có lần tại sự kiện fan meeting, khi Tùng Vận bất ngờ vấp ngã nhẹ, Hứa Khải lập tức nắm chặt tay cô, không rời nửa bước. Hình ảnh ấy lan truyền chóng mặt, kèm theo những dòng bình luận như tay anh chắc chắn, tay cô nhỏ bé, nhưng lại vừa khít đến là có ai thấy ánh mắt của Hứa Khải lúc đó không? Rõ ràng anh lo cho cô ấy hơn cả bản thân. Từ đó, khán giả bắt đầu gọi vui họ là đôi tay đan xen, bởi mỗi lần xuất hiện chung, hai bàn tay ấy dường như có một lực hút vô hình, luôn tìm đến nhau. Giới truyền thông chưa bao giờ bỏ lỡ cơ hội gặng hỏi về mối quan hệ giữa hai người. Khi được hỏi liệu có rung động thật ngoài đời không, Hứa Khải chỉ cười bí ẩn, tôi nghĩ bất kỳ ai diễn cùng Đàm Tùng Vận cũng sẽ rung động thôi. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận lại khéo léo hơn, Hứa Khải là một bạn diễn đáng tin cậy, đôi khi còn giống như chỗ dựa tinh thần của tôi, nhưng fan tinh ý nhận ra, mỗi lần nhắc đến tên Hứa Khải, ánh mắt của cô đều long lanh hơn thường lệ. Chính những câu trả lời nửa thật nửa đùa ấy lại càng khiến người hâm mộ tin rằng giữa họ chắc chắn tồn tại điều gì đó nhiều hơn tình đồng nghiệp. Nếu trên sân khấu là sự ngọt ngào công khai, thì ở sân bay người ta lại được chứng kiến hình ảnh rất đời thường của cặp đôi. Họ đi cạnh nhau, không cần tạo dáng, không cần ống kính, nhưng vẫn toát lên sự ăn ý khó tả. Có lần, paparazzi bắt gặp Hứa Khải kéo vali hộ Đàm Tùng Vận. Khi bị ăn chọc, anh chiều chị Tùng Vận quá đấy, Hứa Khải chỉ mỉm cười không đáp. Nụ cười ấy đủ để cư dân mạng dậy sóng suốt nhiều ngày. Điều khiến người hâm mộ càng thêm cảm động là cả hai thường xuyên nhắc đến nhau ngay cả khi nói lời chúc cho fan. Trong một buổi ký tặng, khi được hỏi bí quyết giữ năng lượng tích cực, Đàm Tùng Vận đáp có những người bạn tốt ở bên cạnh là đủ rồi. Ví dụ như Hứa Khải cũng không kém phần ngó. Tôi mong các bạn fan cũng sẽ tìm được một người khiến bạn cười nhiều như cách Tùng Vận đã khiến tôi cười trong suốt thời gian quay phim. Những lời nói ấy chẳng khác nào lời tỏ tình gián tiếp, khiến fan couple vỡ hòa. Mỗi lần có một khoảnh khắc ngọt ngào mới, từ ánh mắt, nụ cười cho đến hành động nhỏ như đưa chai nước, cài tóc, cư dân mạng đều lập tức ghép clip đăng tải hàng loạt hashtag. Các cụm từ như Hứa Khải Đàm Tùng Vận tay trong tay, ánh mắt Hứa Khải hay Tùng Vận cười ngọt như đường thường xuyên leo top hot search Weibo. Sức hút của họ không chỉ gói gọn trong Trung Quốc mà còn lan rộng sang các nước châu Á, đặc biệt là Việt Nam, Thái Lan và Hàn Quốc. Các diễn đàn fan quốc tế gọi họ là cặp đôi chữa lành, bởi sự dễ thương và ngọt ngào của họ khiến người xem cảm thấy ấm áp, tin vào tình yêu. Trong giới giải trí Trung Quốc, đã có nhiều couple màn ảnh được yêu thích như Triệu Lệ Dĩnh Lâm Canh Tân, Dương Tử Tiêu Chiến. Nhưng Đàm Tùng Vận Hứa Khải lại mang màu sắc riêng, nhẹ nhàng, chân thực và đầy tính chữa lành. Khán giả nhận xét, nếu những couple khác mang đến sự bùng nổ, mãnh liệt thì Tùng Vận và Hứa Khải lại như một tách trà ấm, càng uống càng thấy ngọt ngào. Dù cả hai chưa bao giờ công khai tình cảm, nhưng fan vẫn luôn nuôi hy vọng.
Bởi nếu ngoài đời họ thực sự thành đôi, đó sẽ là cái kết viên mãn nhất cho câu chuyện tình đẹp như mơ mà khán giả đã dõi theo từ lâu. Thậm chí, có không ít fanfiction, fan art miêu tả cảnh Hứa Khải và Đàm Tùng Vận mặc váy cưới, cùng nắm tay bước vào lễ đường. Những hình ảnh ấy tuy chỉ là tưởng tượng nhưng đủ để chứng minh sức hút mạnh mẽ của cặp đôi này trong lòng công chúng. Những giây phút hạnh phúc của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải có thể chỉ là một ánh mắt, một nụ cười hay một cái nắm tay thật chặt, nhưng chính những điều nhỏ bé ấy đã kết thành một câu chuyện ngọt ngào, khiến hàng triệu con tim tin rằng tình cảm chân thành luôn hiện hữu ngay cả trong thế giới hào nhoáng của showbiz. Và có lẽ điều làm nên sức hút bền bỉ của họ không phải là lời hứa hẹn to tát, mà là cách họ mang lại cảm giác chân thực, ấm áp, khiến mỗi khoảnh khắc bên nhau đều trở thành hạnh phúc trong mắt người hâm mộ. Phản ứng quốc tế, cặp đôi chữa lành vượt biên giới. Không chỉ tại Trung Quốc, tên tuổi Hứa Khải Đàm Tùng Vận còn lan rộng khắp châu Á. Ở Việt Nam, cộng đồng fan couple thậm chí đã lập hẳn các group hàng chục nghìn thành viên, ngày ngày cập nhật hình ảnh, clip hậu trường, cắt ghép video ngọt ngào. Những hashtag như thăng Khải Vận, thăng SWEETCOUPLE hay Khải Tùng xuất hiện tràn lan trên Facebook, TikTok. Tại Thái Lan, trong một buổi họp báo phim, phóng viên nước này đã trực tiếp hỏi Đàm Tùng Vận nếu không phải đồng nghiệp, chị có muốn hẹn hò Hứa Khải không? Cô chỉ cười ngượng ngùng, đáp bằng tiếng Anh đơn giản, "He is a very nice guy." Anh ấy là một chàng trai rất tốt. Câu trả lời ngắn ngủi ấy ngay lập tức khiến cư dân mạng dậy sóng. Ở Hàn Quốc, nhiều diễn đàn K-drama cũng thảo luận về couple này. Một số bình luận còn ví họ giống như Song Joong Ki và Song Hye Kyo thời còn đóng Hậu duệ mặt trời, tức là mang đến cảm giác vừa thật vừa ngọt, khiến khán giả mơ về chuyện tình ngoài đời. Truyền thông Trung Quốc gọi họ là cặp đôi có sức lan tỏa tự nhiên. Khác với nhiều đôi được công ty quản lý, đẩy thuyền nhằm quảng bá, Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không hề cố tình tạo chiêu trò. Chính sự chân thật, cách cư xử tinh tế và tương tác tự nhiên mới khiến khán giả cảm thấy gần gũi. Một nhà phê bình phim bình luận có rất nhiều cặp đôi trên màn ảnh, nhưng để tạo ra cảm giác đời thực giống như chúng ta đang nhìn thấy một mối tình thật sự thì rất ít. Khải và Vận làm được điều đó, không cần kỹ xảo, không cần xì căng đan, chỉ cần ánh mắt và nụ cười là đủ. Nếu nhìn kỹ, ta sẽ thấy ở Hứa Khải và Đàm Tùng Vận tồn tại sự bổ sung hoàn hảo. Hứa Khải mang nét nam tính, điềm tĩnh, đôi khi hơi lạnh lùng. Anh giống như bức tường vững chắc, tạo cảm giác an toàn cho người đối diện. Đàm Tùng Vận lại là hiện thân của sự ngọt ngào, trong sáng, luôn mang nụ cười lan tỏa năng lượng tích cực. Khi hai người đứng cạnh nhau, khán giả vô thức cảm nhận được sự cân bằng tuyệt vời, một người mạnh mẽ, một người dịu dàng, một người trầm, một người sáng. Đó chính là lý do fan gọi họ là mảnh ghép còn thiếu của nhau. Ngoài ra, tâm lý khán giả cũng rất quan trọng. Trong thế giới showbiz đầy xì căng đan và chia tay ồn ào, một cặp đôi mang đến cảm giác an lành, đáng tin cậy lại càng dễ được yêu thương. Trong vài năm qua, làng giải trí Trung Quốc từng chứng kiến không ít vụ bê bối tình ái, từ chuyện tình ồn ào rồi tan vỡ của Ngụy Đại Huân Dương Mịch đến nghi vấn yêu đương chia tay chóng vánh của Trương Hàn Cổ Lực Na Chát. Những xì căng đan này khiến công chúng mất niềm tin, cho rằng tình yêu trong showbiz chỉ là công cụ đánh bóng tên tuổi. Trong bối cảnh ấy, sự xuất hiện của couple Đàm Tùng Vận Hứa Khải giống như làn gió mới, không xì căng đan, không chiêu trò, không lợi dụng truyền thông, mà chỉ bằng tương tác đời thường, họ vẫn chiếm được trái tim khán giả. Điều này cho thấy, công chúng ngày nay khát khao những tình cảm chân thành và trong sáng, thay vì những câu chuyện tình yêu đầy kịch tính nhưng chóng vánh. Giới fan không ngừng mơ mộng, nếu một ngày nào đó Hứa Khải và Đàm Tùng Vận thật sự công khai hẹn hò, chắc chắn tin tức ấy sẽ gây bão toàn châu Á. Thậm chí, một số fan còn viết tiểu thuyết mạng, dựng cảnh hai người tổ chức đám cưới bí mật, sau đó sống bình yên trong căn biệt thự nhỏ ngoại ô. Dù chỉ là viễn cảnh tưởng tượng, nhưng nó chứng minh một điều, sức ảnh hưởng của couple này đủ lớn để người ta sống trong mơ cùng họ. Và trong một thế giới showbiz vốn ngắn hạn và đầy áp lực, việc giữ được tình yêu của khán giả lâu dài như vậy quả là hiếm có. Nhìn lại hành trình từ lần gặp gỡ đầu tiên, đến hậu trường phim, sân bay, sự kiện và cả những câu trả lời mập mờ trong phỏng vấn, ta thấy rõ những giây phút hạnh phúc của Đàm Tùng Vận Hứa Khải không nằm ở những gì to tát mà chính ở sự tự nhiên, ấm áp và tinh tế. Khán giả yêu họ không chỉ vì diễn xuất, mà vì họ khiến mọi người tin rằng tình cảm trong sáng, ngọt ngào và chân thật vẫn còn tồn tại trong showbiz, và có lẽ đó chính là giá trị lâu dài mà cặp đôi này để lại cho làng giải trí Hoa ngữ.